Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại sân bay quốc tế Indira Gandhi của Ấn Độ. Ấn Độ là một trong những quốc gia hiếm hoi cho phép xin e-visa, tức là các bạn không cần phải tới đại sứ quán mà chỉ cần làm các thủ tục trực tuyến là có thể xin được e-visa rồi. Vậy làm sao để có thể xin được e-visa Ấn Độ? Trong video này mình sẽ hướng dẫn chi tiết các bạn cách có thể xin e-visa Ấn Độ một cách đơn giản và nhanh nhất nhé. Đừng bỏ qua phần nào, đặc biệt là phần chuẩn bị dưới đây để tránh mất thời gian làm đi làm lại hay là mất tiền oan do sai sót nhé. Trước tiên hãy hiểu rõ e-visa là gì và cần chuẩn bị những gì. E-visa, tạm dịch là thị thực điện tử, bạn chỉ cần đăng ký online, nhận visa qua email, sau đó thì in ra để xuất trình khi nhập cảnh. Nghĩa là bạn không cần phải đến đại sứ quán hay là lãnh sự quán, bạn chỉ cần đăng ký qua website chính thức của chính phủ Ấn Độ. Điều này sẽ giúp tiết kiệm công sức và thời gian. Dưới đây sẽ là những gì cần chuẩn bị để xin e-visa. Bạn hãy chuẩn bị những cái phần này trước, đảm bảo mọi thứ sẵn sàng rồi mới bắt đầu. Đầu tiên là hộ chiếu còn hạn ít nhất là 6 tháng từ thời điểm bạn dự kiến nhập cảnh Ấn Độ và còn ít nhất là 2 trang trống. Hãy scan trang thông tin hộ chiếu, trang có ảnh dưới định dạng là PDF, tối đa là 300 KB. Lưu ý là định dạng PDF chứ không phải là dạng ảnh nhé. Hồ sơ sẽ bị loại nếu mà cái file này không đáp ứng được độ rõ nét. Cách mình chuẩn bị cái file này như sau. Đầu tiên là mình dùng Google Drive trên điện thoại để scan lại trang thông tin. Là bạn vào ứng dụng Google Drive ở trên các máy điện thoại Android là đều sẵn có. Còn nếu mà chưa có thì bạn tải xuống. Cái này là hoàn toàn miễn phí khi mà bạn có một cái tài khoản Gmail. Sau đó thì bạn nhấn vào dấu cộng ở đây để chọn Scan. Ở đây thì mình minh họa chụp quyển sổ này để đảm bảo về thông tin cá nhân. Nhưng mà các bạn cần hiểu rằng là đây là các bạn đang chụp cái trang thông tin có ảnh trên hộ chiếu nhé. Khi mà chụp xong thì phần mềm sẽ tự chỉnh 4 góc của ảnh vuông như thế này. Chọn định dạng PDF và lưu. File thì sẽ được lưu trên Drive. Để tìm lại các bạn vào mục Recent là sẽ ra. Như các bạn để ý thấy là kích thước file của mình đã nhỏ hơn 300 KB, tức là đáp ứng rồi. Còn bạn nào mà lỡ có file kích thước lớn hơn 300 KB thì có thể dùng cái website có tên gọi là Small PDF. Cái website này nó sẽ giúp chuyển đổi cái dung lượng của các bạn từ lớn thành nhỏ. Thứ hai, các bạn cần chuẩn bị một cái file ảnh chân dung nền trắng theo chuẩn hộ chiếu. Ảnh hộ chiếu của Ấn Độ thì kích thước tối thiểu là 350 x 350 pixel. Dung lượng tối thiểu là 10 KB và tối đa là 1 MB. Nghe thì phức tạp như vậy nhưng mà bạn hoàn toàn có thể dùng cái ảnh chất lượng cao mà các bạn đã chụp ảnh 4:6 làm hộ chiếu ấy. Tới bước upload mình có thể cắt sau. Tuy nhiên thì vẫn cần đảm bảo là ảnh rõ nét và đáp ứng được cái dung lượng yêu cầu. Một lần nữa, hồ sơ sẽ bị loại nếu mà ảnh không đáp ứng được cái độ rõ nét. Thứ ba, bạn cần chuẩn bị email cá nhân để nhận visa, tất nhiên rồi. Tư là thẻ thanh toán quốc tế. Ở đây thì họ chấp nhận thẻ như là Visa, Mastercard hoặc là PayPal để trả phí. Trong thẻ thì phải đủ số tiền trả phí visa và thông thường là 2,5% phí ngân hàng. Bạn nên chuẩn bị dư ra so với cái phí này để tránh giao dịch thất bại. Dưới đây sẽ là phí để xin e-visa du lịch Ấn Độ năm 2025. Là loại e-visa phổ biến chính là 30 ngày. Phí gốc là 25 đô nhưng các bạn nên chuẩn bị tầm khoảng 680.000. Loại 1 năm là 40 đô, các bạn chuẩn bị tầm khoảng 1,1 triệu. Loại visa 5 năm là 80 đô và các bạn chuẩn bị khoảng 2.150.000. Thứ năm và tất nhiên là điện thoại hoặc là máy tính có trình duyệt đã kết nối internet và lưu sẵn các cái file trên. Mình thì ưu tiên sử dụng máy tính hơn bởi vì giao diện nó sẽ dễ nhìn hơn. Có một số cái lưu ý về việc nộp e-visa. Thứ nhất, các bạn có thể nộp tối thiểu là 4 ngày trước ngày đến. Tuy nhiên thì mình nghĩ là các bạn muộn nhất là các bạn cần phải nộp trước 7 ngày. Nếu như có cái vấn đề gì thì mình còn kịp xử lý. Thứ hai, e-visa chỉ nhập cảnh qua 28 sân bay và 5 cảng biển được chỉ định. Tức là nếu mà các bạn nhập cảnh lần đầu thì các bạn sẽ không dùng cho đường bộ được. Ví dụ các bạn đi từ Nepal qua Ấn Độ lần đầu tiên thì sẽ không được. Và một điều lưu ý rất quan trọng đấy là nếu các bạn bị sai thông tin hoặc là bị từ chối thì cái phí này sẽ không được hoàn lại. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết thao tác trực tuyến. Bước đầu tiên, các bạn hãy truy cập vào website chính thức. Mình đã để cái link website này ở dưới phần mô tả rồi. Các bạn hãy vào đúng cái link này. Bởi vì có rất nhiều các cái website dịch vụ giả mạo ở trên mạng thì các bạn cần vào đúng cái link nhé. Đây chính là giao diện khi mà các bạn vào website chính thức để xin visa của chính phủ Ấn Độ. Thì nó sẽ có một cái phần quảng cáo như thế này, các bạn chỉ cần đóng nó lại thôi. Thì chúng ta sẽ đến vào cái mục giao diện chính là cái quá trình mà xin e-visa. Các bạn kéo xuống các bạn sẽ thấy có một cái mục, đây chính là Apply here for e-visa. Mình click vào đây để mình bắt đầu cái hồ sơ của mình.
đây sẽ là cái trang đầu tiên hiện ra về việc xin e-visa. Bắt đầu vào cái mục chính là quốc tịch, thì chúng ta sẽ chọn quốc tịch của chúng ta. Như mình ở đây là Việt Nam. Cái thứ hai ở đây sẽ là mình sẽ chọn loại hộ chiếu. Thì có rất là nhiều loại hộ chiếu ở đây, nhưng mà phổ biến nhất là cái hộ chiếu thông thường, là như mình chẳng hạn, thì mình chọn cái đầu tiên. Cái tiếp theo nữa ở đây chính là cửa khẩu mà mình sẽ nhập cảnh. Như mình ý, thì mình sẽ nhập cảnh ở cửa khẩu Delhi. Thông thường thì người Việt của mình ngoài Delhi ra thì có thể hay nhập cảnh tới Mumbai, sân bay Mumbai và sân bay Kolkata. Thì tùy theo các bạn sẽ nhập cảnh ở đâu thì các bạn sẽ chọn cái cửa nhập cảnh tương ứng. Rồi tiếp đó sẽ là điền tới ngày tháng năm sinh của bạn. Ở đây thì mình sẽ chọn là ví dụ tháng 1 năm 1982 đi. Đó, thì các bạn nhấn vào đây. Sau đó là các bạn chọn tiếp tới mục email. Rất quan trọng là các bạn cần nhập đúng cái mục này. Chuyện của noah@gmail.com. Và các bạn nhập lại cái email này một lần nữa để đảm bảo rằng là nó chính xác và khớp nhau. Bây giờ thì mình sẽ tới là mục loại visa. Mình đã chọn là visa du lịch, e-tourist visa. Thì ở đây có 3 loại. Thật ra thì nếu như bạn nào mà xác định sẽ đi Ấn Độ nhiều lần, các bạn có thể chọn 1 năm và 5 năm. Thì tính ra nó sẽ rẻ hơn là cái việc các bạn xin 30 ngày. Nhưng mà mình thì đi Ấn Độ lần đầu và mình cũng muốn thử xem là mình có muốn quay lại Ấn Độ lần nữa hay không. Thế cho nên là mình chọn 30 ngày. Khi các bạn click vào thì sẽ có một cái thông báo là các bạn chỉ cần việc nhấn OK là xong. Còn đến mục đích, cái đầu tiên chính là du lịch tham quan. Cái thứ hai ở đây chính là thăm người thân. Cái thứ ba ở đây là tham gia các chương trình yoga ngắn hạn. Cái thứ tư chính là các cái khóa ngắn hạn về ngôn ngữ bản địa, về nhạc, việc nhảy, vân vân. Thì cái nữa ở đây chính là cái việc công việc tình nguyện trong một thời gian ngắn. Thì có rất là nhiều mục, nhưng mà mình nghĩ phổ biến nhất mình sẽ chọn đấy là cái đầu tiên là du lịch. Bạn có cái mã Chalo không? Cái mã Chalo India này nghĩa là một cái mã mà của chính phủ cho khách du lịch. Đây là một cái mã đặc biệt mà thường là chúng ta tự đi sẽ không có, nên là mình sẽ nhấn vào No. Cái ngày dự kiến là sẽ tới. Đây, mục này quan trọng. Các bạn hãy lưu ý chọn đúng thời hạn theo kế hoạch chuyến đi. Ngày đến thì chưa cần phải chính xác, nhưng nó nên sát với lịch trình dự kiến. Thì giả sử đi, ngày dự kiến của mình đi sẽ là ngày 1 tháng 4 chẳng hạn. Đây, 1 tháng 4 năm 2025. Bây giờ thì mình sẽ nhập lại cái mã xác nhận ở phía trên này. Ở đây là 53FPR5. Nếu bạn nào cảm thấy cái chữ này nó khó nhìn quá thì có thể click vào cái nút này, nó sẽ đổi ra một cái khác. Còn mình thấy cái này cũng khá là dễ nhìn với mình. Sau đó thì mình click tiếp vào cái mục là tôi đã đọc hướng dẫn và chuẩn bị sẵn các cái file cần thiết. Sau đó thì chúng ta nhấn vào cái nút Continue này để tiếp tục. Họ sẽ có một cái ghi chú, đó là các bạn đã chuẩn bị sẵn cái bản copy của cái trang hộ chiếu có chứa thông tin cá nhân. Đây, mình nhấn OK. Trang web sẽ chuyển sang trang tiếp theo. Các bạn có thể nhìn thấy rằng là bắt đầu từ cái trang này, chúng ta đã có một cái mã tạm thời màu đỏ này. Và nếu các bạn lưu lại cái mã này ấy, thì mỗi một lần mà các bạn lỡ đâu bị thoát ra chẳng hạn, cái hệ thống nó sẽ lưu lại. Vì vậy cho nên là bạn nào cần thì nó có thể lưu lại cái mã màu đỏ này luôn. Còn bây giờ thì mình sẽ điền trước đã. Mục đầu tiên chính là họ của các bạn. Ví dụ bạn tên là Trần Minh Quân thì các bạn sẽ điền không dấu Trần ở đây. Tiếp theo nữa là Minh Quân. Câu hỏi đây là đã bao giờ bạn đổi tên chưa? Nếu mà có thì click vào cái hộp này và chia sẻ chi tiết. Còn như mình thì là chưa, nên là mình không click gì vào đây cả. Mục tiếp theo là lựa chọn giới tính. Ở đây có là nam giới, nữ giới và chuyển giới. Ở đây thì mình chọn là nam giới. Ngày tháng năm sinh thì đã điền từ phía trước rồi, nó sẽ giữ nguyên lại. Tiếp theo nữa ở đây đấy là nơi sinh. Nơi sinh thì ví dụ bạn sinh ra ở đâu ấy, trên cái cuốn hộ chiếu các bạn nó sẽ có, nên các bạn cần phải ghi chính xác. Tạm thời thì mình sẽ để ở đây là Hà Nội.
cái đất nước nơi mà mình sinh ra thì là Việt Nam. Ở đây sẽ là cái số căn cước công dân. Lưu ý một chút là các bạn cần nhập chính xác cái số căn cước công dân này, vì trên cái hộ chiếu của các bạn cũng sẽ có một cái phần để người ta nhìn chính xác xem nó có khớp với số căn cước công dân của bạn hay không. Tiếp theo nữa ở đây chính là cái mục tôn giáo. Mục tôn giáo ở đây thì có rất là nhiều đạo, ví dụ như là đạo Phật này, đạo Thiên Chúa này, đạo Hindu này, đạo Hồi này, vân vân. Nhưng mà như mình ý, thì là mình không theo tôn giáo nào cả, nên là mình chọn là others và mình điền vào đây đó là no religion. Tiếp đó là bạn có cái dấu hiệu nhận diện gì không thì mình sẽ trả lời là no. Mục tiếp theo nữa đó là trình độ học vấn. Ở đây có khá là nhiều mục. Below matriculation này, tức là các bạn đã còn chưa tốt nghiệp xong trung học cơ sở, tức cấp 2 ấy, thì các bạn tích vào đây. Tiếp theo nữa là graduate, là các bạn đã có bằng cử nhân rồi hoặc là bằng đại học cao đẳng. Thì như mình thì mình là graduate, còn bạn nào mà mới tốt nghiệp cấp 3 thôi thì có thể chọn là higher secondary. Đó, tương tự những cái phần ở dưới. Thường là phần lớn mọi người sẽ chỉ ở trong 3 cái mục này. Thì mình sẽ lựa chọn là graduate. Câu hỏi tiếp theo đó là bạn có cái quốc tịch này là do sinh ra ở đây hay là do nhập tịch? Thì câu trả lời của mình sẽ là by birth, thì mình sinh ra ở Việt Nam. Câu hỏi tiếp theo nữa đó là bạn đã sống ở cái quốc gia này, cái quốc gia mà mình chọn ở trên này là được đủ 2 năm ít nhất chưa? Đấy thì tất nhiên là có, còn bạn nào chưa đủ thì là no. Bây giờ sẽ là nhập số hộ chiếu. Các bạn hãy nhập đúng chính xác cái số hộ chiếu của mình. Cái này cực kỳ quan trọng này. Các cái thông tin khác thì có thể người ta ít đối chiếu, nhưng thông tin về hộ chiếu thì là luôn luôn là quan trọng nhất. Thì mình sẽ nhập cái số hộ chiếu của mình vào đây. Nơi mà cấp cái hộ chiếu này chỉ cần đơn giản đấy là Việt Nam. Ngày cấp hộ chiếu, nên mình lấy ví dụ là mình cấp vào ngày 1 tháng 1 năm 2005 đi. Đấy. Và thời hạn hộ chiếu là 10 năm, nghĩa là 2035. Rồi, ngoài cái hộ chiếu này ra thì bạn có còn hộ chiếu nào khác không? Thì câu trả lời là không. Rồi, khi mà bạn nhấn không thì cái phần mục ở dưới nó cũng sẽ biến mất thôi. Và bây giờ các bạn có thể là nhấn save and continue để mà mình sẽ lưu lại và mình đi tiếp. Cái thứ hai nữa là các bạn có thể là nhấn lưu và tạm thời thoát ra. Và mình sẽ nhấn save and continue để lưu luôn cái trang này lại. Thì toàn bộ các cái thông tin này nó sẽ được lưu lại. Bây giờ thì mình sẽ sang trang tiếp theo. Mục đầu tiên chính là mục địa chỉ tạm trú hay là địa chỉ hiện tại của bạn ấy. Thì các bạn hãy điền cái địa chỉ hiện tại của các bạn, bao gồm có số nhà, tên đường, tên thành phố, thị xã, thị trấn của bạn, rồi đất nước, tỉnh, thành mà các bạn đã ở, và số zip code này. Thì bây giờ mình sẽ nhập từ mục 88 Láng Hạ đi. Rồi mình ở 88 Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội, thuộc thành phố Hà Nội. Ở đây mục tỉnh thành này thì cũng là Hà Nội. Đây là đất nước thì mình chọn Việt Nam. Phần zip code này, để có được cái phần zip code này thì các bạn hãy vào cái trang gọi là mã bưu chính.vn. Đây mình sẽ làm mẫu cho các bạn. Đây, ví dụ đây chẳng hạn. Bây giờ mình gõ cái chữ là phường Láng Hạ ra. Cũng không cần phải nhập quá nhiều đâu, thì thường là tìm nó sẽ ra được cái mã đấy. Thì nó sẽ ra được cái mã này là 11513. Copy cái mã này và mình dán vào đây. Rồi, số ở trên này chính là số điện thoại bàn, số ở dưới là số di động. Tuy nhiên thì mình không có số điện thoại bàn nên mình sẽ nhập hai cái này giống nhau và chính là cái số di động của mình. Các bạn lưu ý một chút là cần thêm cái mã quốc gia của mình. Chỉ được tối đa là 15 ký tự, vì thế nên các bạn chỉ cần điền số 84 thôi và không cần phải điền số cộng ở đây nữa. Email mình nhìn lại một lần nữa, đây là đúng rồi. Và tiếp theo ở đây chính là địa chỉ thường trú của bạn. Nếu như địa chỉ tạm trú và địa chỉ thường trú của bạn giống nhau ấy, thì bạn click vào đây
nó sẽ nhập luôn cái phần ở trên của các bạn. Còn nếu mà các bạn không giống ý, thì các bạn hãy nhập lại tương tự như trên. Rồi bây giờ tới cái phần thông tin của gia đình. Đầu tiên là thông tin của bố. Thì tên của người bố, mình lấy ví dụ ở đây là Trần Minh Khánh chẳng hạn. Rồi quốc tịch Việt Nam, và cái quốc tịch trước đó thì mình sẽ chọn là Việt Nam. Nơi sinh, ví dụ ở đây là Ninh Bình đi, và đất nước nơi sinh thì cũng vẫn là Việt Nam. Đây là tới thông tin chi tiết của mẹ thì cũng tương tự như thế. Mình cũng sẽ điền thông tin tương tự như vậy. Rồi, đấy là xong thông tin của bố và xong thông tin của mẹ. Mục tiếp theo nữa ở đây chính là tình trạng hôn nhân. Ở đây thì mình đang độc thân cho nên là mình chọn là single. Bạn nào mà đã kết hôn rồi thì hãy chọn cái mục này. Còn bạn nào đã ly dị thì chọn mục đầu tiên. Như và mục tiếp theo nữa ở đây chính là mục rất là quan trọng. Đây là bạn sẽ chỉ click vào yes nếu như bạn có ông bà là người Pakistan hoặc là thuộc về đất nước Pakistan. Còn nếu không thì bạn phải nhấn vào là no. Ok, cái mục này rất là quan trọng bởi vì là người Pakistan không dễ để nhập cảnh vào Ấn Độ như thế, do một số cái xung đột giữa hai nước. Đấy thì mình chọn là no. Cái này rất là quan trọng nha. Các bạn để ý là thường nó đã mặc định là yes rồi, thì các bạn hãy chuyển là no nhé. Rồi mục tiếp theo là liên quan tới nghề nghiệp. Thì cái nghề hiện tại của bạn là gì? Thì nghề nghiệp hiện tại của mình là làm tự do. Ở đây có rất là nhiều nghề. Các bạn có thể tra các cái từ này từ tiếng Anh sang tiếng Việt để xem nghề nào mà tương ứng. Thì ở đây mình chọn là đây, freelancer, tự do. Rồi cái doanh nghiệp của các bạn đang làm cho tên là gì? Thì mình lấy ví dụ đi, mình cứ tự đề là No2. Địa chỉ Hà Nội, Việt Nam. Thì nếu mà có số điện thoại được thì tốt, không thì cũng không quan trọng. Trước đây thì bạn làm nghề gì? Thì trước đây thì mình làm worker đi. Nhưng thôi mình chọn là công nhân đi, worker. Bạn đã từng ở trong quân đội hoặc là cảnh sát? No. Nếu mà có thì các bạn phải thêm chi tiết vào. Bây giờ các bạn sẽ nhấn vào Save and Continue để tiếp tục. Bây giờ chúng ta tới cái mục tiếp theo, chính là cái thông tin chi tiết về visa. Loại visa của chúng ta ở đây sẽ là loại e-visa. Chúng ta sẽ có 30 ngày. Và những cái nơi mà bạn sẽ khám phá ở Ấn Độ thì các bạn có thể ghi tất cả những cái nơi mà các bạn định đến một cách tương đối. Ví dụ như đây là mình sẽ đi Gaya này, mình sẽ đi New Delhi này, mình sẽ đi Varanasi này. Thôi tạm thế đã, cũng không cần phải nhiều nơi lắm. Câu hỏi tiếp theo ở đây là bạn đã có bất cứ cái đặt phòng, khách sạn, resort nào mà thông qua các cái tour không? Thì mình là tự đi cho nên là không. Đấy, rồi. Thì cái thời hạn của visa là 30 ngày. Và cái lần mà mình được nhập xuất cảnh ở đây là 2 lần. Đây là double entries. Và cái cảng mình sẽ tới ở đây chính là cảng Delhi. Nơi mà mình sẽ bay ra khỏi hoặc là rời khỏi Ấn Độ thì mình cũng sẽ đi ra khỏi là từ Delhi. Các bạn nào mà đi ở những nơi khác thì có thể lựa chọn phần khác nhé. Rồi, đây chỉ là cái dự kiến thôi. Bạn đã bao giờ đến Ấn Độ trước đây chưa? Thì câu trả lời là chưa, no. Thì cái lần trước bạn có bị từ chối việc mà xin visa hay là kéo dài cái thời hạn ở Ấn Độ hay không? Câu trả lời cũng là no. Trong 10 năm vừa rồi thì bạn đã đi qua những nước nào? Thì mình đi khá nước nhưng mình có thể kể thêm một số nước ở đây thôi. Nó cũng chỉ có một số ký tự nhất định. Ví dụ như là Thái Lan, Singapore, Malaysia, Myanmar. Thế thôi, mình nghĩ là cũng còn nhiều nước nữa đấy, Cambodia. Nhưng mà tạm thời thế đã. Tiếp theo nữa là bạn đã đi thăm một cái nước nào thuộc khối này? Thì câu trả lời của mình là no nhé. Cái khối này bao gồm một số cái nước ở khu vực Nam Á. Rồi,
Bây giờ phần này nữa, đó chính là cái thông tin của cái người liên hệ với các bạn ở Ấn Độ. Thì ở đây mình sẽ không có, thì mình sẽ nhập thông tin của khách sạn nhá. Thì bạn sẽ nhập thông tin của khách sạn luôn. Nếu các bạn nào mà không nhớ địa chỉ của cái khách sạn ấy, thì các bạn phải tra trên Booking, hoặc đơn giản là các bạn search Google thôi. Grand Hotel Airport của New Delhi. Đó, cái khách sạn của mình ở là Airport Hotel Grand. Bạn nào mà không nhớ địa chỉ thì có thể là vào đây. Thì đây chính là cái địa chỉ của mình. Đấy, bạn có thể copy luôn vào đây cũng được. Rồi, như cùng mình là mình ở Delhi, thuộc New Delhi. Tiếp theo nữa là bạn cần copy cái số điện thoại của cái khách sạn này. Đây các bạn. Không cần phải copy số cộng, các bạn cần đến 91 là được rồi. Đây, rồi. Tiếp theo nữa, đấy là cái người mà sẽ liên hệ với các bạn ở Việt Nam. Trong trường hợp mà khẩn thì người ta sẽ liên hệ với cái trường hợp này. Thì lấy ví dụ là trong trường hợp này thì cựu ông Trần Minh Khánh đi, địa chỉ ở Tà Láng Hạ, số điện thoại là 84. Đấy. Và sau khi các bạn nhìn lại các thông tin trên này một lần nữa, xem có chính xác hay không, thì các bạn nhấn vào nút Save and Continue. Bây giờ tới trang tiếp theo là mục các cái câu hỏi phụ trợ. Câu hỏi số 1 là bạn đã bao giờ vi phạm một cái luật của bất cứ đất nước nào chưa? Thì no. Bạn đã bao giờ bị từ chối nhập cảnh từ bất cứ đất nước nào bao gồm cả Ấn Độ không? Là no. Bạn đã bao giờ tham gia vào cái việc mà buôn người này, rồi buôn thuốc phiện này, là bạo hành trẻ em, một số cái tội nữa đấy thì no. Bạn đã bao giờ tham gia vào các cái tội phạm mạng này, rồi một số cái hành vi vi phạm khác nữa, thì câu trả lời cũng là no. Vì thực ra các bạn chỉ cần trả lời yes một trong bất cứ những cái này thôi, thì rất cao là các bạn sẽ không xin được e-visa đâu. Mục tiếp theo này là bạn đã bao giờ bằng bất cứ cái phương tiện hoặc hình thức nào bày tỏ cái quan điểm biện minh hoặc là tôn vinh cái việc khủng bố bạo lực, hoặc là có thể khuyến khích người khác thực hiện các hành vi khủng bố hoặc bạo lực chưa? Câu trả lời là không. Bạn đã từng xin tị nạn chính trị hoặc là dưới bất cứ hình thức nào ở quốc gia khác chưa? Câu trả lời cũng là no. Rồi, tới cái mục này, xác nhận lại một lần nữa, ghi là tôi, tên của bạn này. Là xin tuyên bố rằng những thông tin được cung cấp ở trên là chính xác theo hiểu biết và niềm tin của tôi. Trong trường hợp thông tin bị phát hiện là sai ở bất cứ giai đoạn nào, tôi sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật, bị trục xuất, đưa vào danh sách đen hoặc bất cứ cái hành động nào khác mà chính phủ Ấn Độ cho là phù hợp. Đấy, thì mình click vào đây, nhấn Save and Continue. Rồi, bây giờ mình sẽ tới cái mục mà upload ảnh. Có rất là nhiều các cái yêu cầu liên quan đến cái ảnh này mà mình đã nói rất là rõ ở cái phần chuẩn bị rồi. Thì bây giờ thì mình chỉ có việc là up ảnh lên thôi. Các bạn sẽ nhấn là Choose File ở đây. Bây giờ thì mình sẽ click vào cái ảnh chân dung mình chọn. Sau đó thì mình nhấn vào cái nút là Upload Photo. Đấy, các bạn mà upload cái ảnh chụp của các bạn nó không phải là ảnh vuông như thế này, 3 trên 3 inch ấy, thì các bạn có thể crop ở đây để mà về đúng được cái ô hình vuông như thế này. Như mình thì đã để đúng cái format này rồi, nên là mình chỉ cần nhấn vào cái nút crop and save này thôi. Rồi, đây chính là ảnh chân dung. Thì ở đây chúng ta có thể có các cái lựa chọn sau này. Một là chúng ta sẽ lưu vào và tiếp tục. Thứ hai nữa là chúng ta sẽ upload cái ảnh lại. Cái thứ ba nữa là chúng ta sẽ tạm lưu và chúng ta thoát ra. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhấn nút Save and Continue. Bây giờ chúng ta sẽ cần upload cái file tiếp theo. File tiếp theo này chính là cái file mà copy của cái trang passport dưới dạng PDF. Một lần nữa thì mình đã nói rất là rõ cái phần này ở trong cái mục chuẩn bị rồi. Vì vậy cho nên mình sẽ không nói lại, và bây giờ thì mình chỉ việc là upload cái file đấy lên thôi. Bây giờ thì mình sẽ nhấn vào Choose File, Show on File. Mình sẽ chọn vào cái mục mà mình đã để cái hộ chiếu. Đấy, hộ chiếu của mình đã nén ở đây, chỉ có 50 KB thôi. Mình là Open.
các bạn sẽ cần nhấn vào nút Upload Document một lần nữa. Khi mà nó nhìn thấy cái biểu tượng có màu xanh là Uploaded như thế kia rồi ấy, thì hãy nhấn vào cái nút là Verified và sau đó thì nhấn vào Confirm. Sau khi các bạn nhấn vào Confirm xong thì nó sẽ hiện ra một cái trang thông tin để các bạn xác nhận lại một lần nữa. Khi các thông tin đã chính xác rồi thì các bạn hãy kéo xuống dưới cuối trang, sẽ có một cái nút Verified and Continue. Website sẽ hiện ra một trang tiếp theo là trang xác nhận sẽ thanh toán. Lưu ý là các bạn hãy lưu lại cái Application ID, cái mã ở dưới này để đảm bảo rằng là trong mọi trường hợp các bạn đều có thể truy xuất lại được hồ sơ mà các bạn đã nộp. Mục đích của trang này là muốn bạn xác nhận lại các cái thông tin cũng như hiểu rằng là cái việc thanh toán cho e-visa là không được hoàn lại. Tới đây, các bạn cần nhấn vào nút Yes. Sau đó thì có thể chọn Pay Now, tức là trả luôn bây giờ, hoặc là Pay Later là trả sau. Thì bây giờ mình sẽ nhấn vào nút Pay Now. Lúc này trang web sẽ hiện ra 3 cái cổng thanh toán. Theo kinh nghiệm của mình thì cái cổng cuối cùng ấy, là cái cổng Axis Bank ấy, là có phí thanh toán của ngân hàng là rẻ nhất là 2,5%. Thì mình chọn và nhấn Continue. Có một cái thông báo đấy là khi mà các bạn nộp phí thì cái việc mà cập nhật trạng thái nộp phí nó sẽ mất tới khoảng 2 tiếng. Sau khi các bạn nhấn OK thì sẽ hiện ra cái trang để thanh toán. Chúng ta sẽ được chuyển tiếp sang cái cổng thanh toán Axis. Ở đây thì các bạn sẽ nhập vào số thẻ, loại thẻ, ngày tháng hết hạn, mã CVV và thanh toán, nhấn vào nút Submit như bình thường. Sau khi thanh toán xong thì có thể trạng thái sẽ chưa cập nhật ngay, nhưng các bạn có thể kiểm tra xem thẻ của mình đã bị trừ tiền chưa. Nếu thẻ của bạn đã bị trừ tiền rồi thì các bạn có thể yên tâm rằng là giao dịch khả năng cao là đã thành công. Để chắc chắn, các bạn có thể quay trở lại cái trang đầu tiên lúc mà mình nộp e-visa ấy, chọn mục là Verify Payment, đây là mục này. Khi các bạn click vào đây, nó sẽ hiện ra một cái trang để các bạn có thể kiểm tra xem mình đã nộp chưa bằng cách các bạn nhập Application ID, ngày tháng năm sinh và xác nhận mã CAPTCHA, nhóm vào Check Payment thì sẽ hiện ra xem việc các bạn đã nhận được thông tin thanh toán chưa. Sau khi thanh toán thành công, các bạn hãy check email thường xuyên. Chỉ sau 2 ngày thôi mình đã nhận được cái email thông báo là e-visa của mình đã được chấp thuận. Chấp thuận hay không ấy, thì các bạn cần phải để ý vào cái chữ Granted ở trên phần Application Status này. Và khi mà các bạn đã được chấp thuận rồi, bây giờ các bạn có thể in được e-visa. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách in e-visa nhé. Các bạn lại quay lại cái trang đầu tiên lúc mà mình nộp e-visa, nhấn vào nút Bring e-visa. Và sau đó thì lần lượt nhập các cái thông tin mà trên trang yêu cầu, bao gồm có loại visa là e-visa, cảng đến như của mình là Delhi Airport. Sau đó là các cái nội dung khác, bao gồm có cái mã hồ sơ. Cái thứ hai nữa là ngày sinh của các bạn và số hộ chiếu. Sau khi có tất cả các cái thông tin này xong rồi thì hãy nhập cái CAPTCHA code và nhấn vào nút Print hoặc là Reprint. Tự động sẽ có một cái file PDF được tải xuống trên máy của bạn và các bạn có thể in cái file này ra. Trên đây mình đã hướng dẫn các bạn cách xin e-visa Ấn Độ hoàn toàn trực tuyến. Hy vọng các bạn sẽ thực hiện nó mà không gặp bất cứ một cái vấn đề gì. Nếu thấy video hữu ích thì hãy nhấn like, share và đăng ký kênh nhé. Chúc bạn có một cái chuyến đi Ấn Độ thật đáng nhớ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.